Ổng đi đâu hay gì à chị? Dạ. Mấy con kia, mấy con ngon của ổng à? Với lại hôm bữa ổng phá cái ổ phá nhỏ quá, mua cái ổ phá bự giống em á, nó cắt cũng không nổi nữa. Không, cái ổ phá của em, cái cọng này nè, nó bự bằng ngón tay nè, một thằng nó cắt không nổi đâu. Dạ dạ dạ. Hmm.